Bạn đang nghe sách nói nơi bạn khám phá tri thức trong 15 phút. Quyển sách hôm nay TK Book muốn gửi đến bạn đọc có tựa đề là Dành ngay, dành sau. Sách nói về cách các công ty có thể thành công trong ngắn hạn khi đầu tư dài hạn. Quyển sách này dành cho ai? TK Book gửi đến các nhà lãnh đạo công ty, tổ chức, các nhà quản lý chiến lược hay đơn giản là những bạn trẻ đang muốn tăng cường lượng kiến thức để sau này có thể áp dụng vào thực tế, vì đây là một quyển sách hay, rất đáng để lắng nghe. Như ta có thể thấy, hiện nay khi được thúc đẩy bởi nhu cầu của thị trường về việc liên tục cải thiện lợi nhuận ngắn hạn, nhiều doanh nghiệp hy sinh tăng trưởng dài hạn để tăng cường số lượng hàng quý của họ. Nhưng không nhất thiết phải như vậy, ông David Coates, tác giả của quyển sách này đã thách thức các nhà lãnh đạo đưa tư duy chiến lược vào quá trình ra quyết định hàng ngày của họ và tạo ra một nền văn hóa cho phép tổ chức của họ phát triển thành công, liên tục và bền vững trong khi vẫn mang lại kết quả ngắn hạn. Để ủng hộ kênh, các bạn có thể like, đăng ký kênh để theo dõi sách mới hàng ngày, share sách này đến bạn bè, người thân của bạn. Để ủng hộ TK Book, các bạn có thể mua sản phẩm của TK Book như ly nước và áo có logo TK Book, USB sách nói, ebook hoặc sử dụng dịch vụ thiết kế trang sách theo yêu cầu để làm quà tặng hoặc thẻ thành viên. TK Book xin được giới thiệu vài nét về tác giả. Cựu chủ tịch kiêm giám đốc điều hành của Horne David M. Coates là chủ tịch điều hành của Veti Holding Co. Cựu giám đốc điều hành của tập đoàn đa quốc gia Horne, thành viên của nhóm chiến lược kinh tế Aspen và là thành viên hội đồng quản trị của Hội đồng quan hệ đối ngoại và Hội nghị Montreal. Bà John S. đã xếp ông ta vào danh sách những CEO xuất sắc nhất thế giới trong 5 năm. Sau đây là bản sách tóm tắt do cộng sự TK Book thực hiện. Thứ nhất, áp dụng sự nghiêm khắc của trí tuệ vào các quyết định kinh doanh để đạt được kết quả ngắn hạn và dài hạn. Nhiều nhà lãnh đạo doanh nghiệp tin rằng việc đạt được các mục tiêu ngắn hạn và đầu tư vào dài hạn là loại trừ lẫn nhau. Chẳng hạn, họ tự hỏi liệu họ có thể đạt được những con số dự kiến hàng quý, một mục tiêu ngắn hạn, trong khi vẫn chú ý đến hiệu suất dài hạn hay không. Xem xét các tác động trước mắt và tương lai của một quyết định kinh doanh đòi hỏi sự nghiêm khắc của trí tuệ. Nó đòi hỏi phải mở rộng hệ quy chiếu ra quyết định của bạn ngoài các yếu tố ngay trước mắt bạn. Đặt những câu hỏi mang tính thách thức về bản thân và những người khác, và cố gắng hết sức cho đến khi bạn tìm ra câu trả lời thỏa mãn, ngay cả khi điều đó có nghĩa là thừa nhận những sự thật khó khăn. Nếu những người ở cấp cao nhất đóng vai trò là hình mẫu cho tư duy trí tuệ này và mong đợi những người khác đáp ứng tiêu chuẩn đó, thì nó sẽ thấm nhuần khắp tổ chức. Cựu giám đốc điều hành Horne, David Coates tin rằng dẫn đầu về cơ bản là một hoạt động trí tuệ. Ông kêu gọi các nhà lãnh đạo trở thành học giả của tổ chức của họ và đầu tư thời gian nghiên cứu và tìm hiểu doanh nghiệp của họ. Dành thời gian cho mọi người ở mọi cấp độ, đặc biệt là những người ở tuyến đầu, đặt những câu hỏi thăm dò và mong đợi những câu trả lời được lập luận và cân nhắc kỹ lưỡng, yêu cầu số để sao lưu các đề xuất, giữ các tab về việc thực thi sau khi có quyết định và kiểm tra các chỉ số của bạn thường xuyên. Thứ hai, kế toán trung thực, tập trung dài hạn và tái cấu trúc vĩnh viễn là những yếu tố then chốt để lập kế hoạch chiến lược thành công. Trước khi Coates trở thành giám đốc điều hành của Horne, nhóm tài chính của họ thường xuyên yêu cầu các nhà lãnh đạo doanh nghiệp tăng số lượng hàng quý của họ một cách giả tạo bằng cách vốn hóa các khoản chi tiêu, đưa ra các giao dịch bán hàng cuối quý hoặc yêu cầu các nhà cung cấp trả trước phí, ngay cả những người đang hoạt động theo hợp đồng dài hạn. Trong khi các biện pháp đó giúp kết quả hàng quý có vẻ khả quan, chúng dẫn đến nhiều áp lực hơn để đạt được các mục tiêu ngày càng phi thực tế. Họ củng cố văn hóa chủ nghĩa ngắn hạn. Sự thèm muốn các lối tắt tài khóa giống như chứng nghiện rượu. Khi bạn dừng lại, bạn cần phải làm điều đó với gà tây lạnh và vĩnh viễn. Các kế hoạch chiến lược phải có thể đạt được và bắt nguồn từ dữ liệu thực tế. Họ phải tính đến nhu cầu hoạt động của năm tới. Thường xuyên xem xét các số liệu tài chính và hoạt động dựa trên các kế hoạch chiến lược của bạn và đưa ra các quyết định ngắn hạn liên quan đến các mục tiêu chiến lược của bạn. Điều này cho phép bạn thực hiện các chỉnh sửa trong quy trình, nhân sự và sản phẩm, thay vì phải dùng đến các biện pháp triệt để, chẳng hạn như dư thừa quy mô lớn hoặc bán bớt các đơn vị kinh doanh. Việc tái cấu trúc vĩnh viễn như vậy cho phép tổ chức của bạn tái đầu tư một phần lợi nhuận của mình vào hoạt động kinh doanh để cải thiện nó từng bước. Để một kế hoạch dựa trên sự tăng trưởng ổn định có hiệu quả, chi phí cố định phải không đổi. Đừng tăng số lượng nhân viên của bạn, tập trung vào cải tiến quy trình. Thứ ba, giải quyết các vấn đề di sản ngay bây giờ sẽ mang lại lợi ích trong tương lai, ngay cả khi chi phí trước mắt có vẻ cao. Việc bỏ qua các vấn đề cũ sẽ biến chúng thành những quả bom hẹn giờ có thể tốn nhiều tiền hơn để khắc phục sau này so với mức bạn cần bỏ ra để giải quyết chúng ngay bây giờ. Những vấn đề như vậy có xu hướng cản trở sự tăng trưởng, gây tổn hại đến danh tiếng và làm suy yếu lòng tin của nhà đầu tư. Khi Coates gia nhập Horne, anh ấy phải đối mặt với các trách nhiệm di sản xung quanh các vấn đề về sức khỏe, an toàn và môi trường. Chi phí tiềm năng lên đến hàng tỷ đồng. Anh cũng phải đối mặt với danh tiếng hiện có của công ty là bất hợp tác và nhẫn tâm. Bạn cũng có thể đặt doanh nghiệp của mình trên một vị trí vững chắc hơn. Hãy cất nó đi và xử lý những bộ xương trong tủ quần áo của bạn, không phải năm sau hay 3 năm nữa, mà là ngay bây giờ. Và vì Chúa, đừng làm điều đó nửa chừng. Coates dành quỹ sang một bên để giải quyết những vấn đề này, thu lợi nhuận ngắn hạn.
Anh ấy đã thuê một nhóm người mới để tìm ra những cách sáng tạo để giải quyết những vấn đề này một cách hợp tác, bao gồm tổ chức các cuộc trò chuyện với những người trong các cộng đồng bị ảnh hưởng. Trong khi các nhà đầu tư Horne ban đầu không hài lòng về việc cắt giảm lợi nhuận, thông điệp nhất quán của code gửi đến họ rằng việc đầu tư này định vị công ty để tăng trưởng đã giúp khôi phục niềm tin và xây dựng danh tiếng của Horne. Thứ tư, để tạo ra một doanh nghiệp linh hoạt, hiệu quả về chi phí và sinh lời, hãy tập cho mọi người có thói quen cải tiến quy trình liên tục. Ngay cả những thay đổi nhỏ đối với quy trình kinh doanh của bạn cũng có thể tiết kiệm chi phí và thời gian đáng ngạc nhiên. Ví dụ, khi code làm việc tại General Electric, các học viên quan sát quá trình thay đổi thiết kế sản phẩm nhận thấy rằng việc đơn giản hóa nhiều bước photocopy có thể giảm chu kỳ 7 tháng xuống còn 4 tháng, thu hút mọi người trong công ty tham gia cải tiến quy trình liên tục. Các thành viên trong nhóm làm việc trên các nhiệm vụ và quy trình cụ thể có khả năng biết rõ nhất nơi nào xảy ra sự kém hiệu quả và có thể đã có ý tưởng về cách khắc phục chúng. Sự tham gia của các thành viên trong nhóm mang lại cho họ cảm giác làm chủ và hiểu được vai trò của họ đóng góp như thế nào vào sự thành công của cả công ty. Các loại hình kinh doanh không chỉ là tập hợp các quy trình, và trong hầu hết các doanh nghiệp, tất cả các quy trình đều rất kém hiệu quả. Là một nhà lãnh đạo, bạn nên cho rằng bạn có thể khiến bất kỳ quy trình nào trong tổ chức của mình trở nên hiệu quả và hiệu quả hơn. Chính thức hóa quá trình cải tiến liên tục này và thúc đẩy nó từ cấp cao nhất của tổ chức, theo thời gian, sẽ tạo ra một nền văn hóa nhanh nhẹn, hướng tới hiệu suất và hiệu quả. Các nhà quản lý và nhân viên sẽ quen với việc thử thách các quy trình của họ, tìm ra các phương pháp hiệu quả hơn và thực hiện các thay đổi cần thiết. Thứ năm, nếu bạn muốn có một nền văn hóa hiệu suất cao, hãy quảng bá nó theo thói quen. Một nền văn hóa hiệu suất cao là nền tảng của bất kỳ công ty thành công nào. Văn hóa vượt ra ngoài việc nhân viên chỉ đọc thuộc lòng các giá trị và hành vi mong muốn của tổ chức. Để đưa văn hóa vào tổ chức của bạn, hãy ăn sâu nó vào suy nghĩ của mọi người để nó định hướng mọi quyết định mà họ đưa ra. Quảng bá văn hóa như thể tương lai của công ty bạn phụ thuộc vào nó, bởi vì nó có. Xác định văn hóa bạn muốn xem, mô tả chi tiết nó sẽ trông như thế nào nếu mọi người thể hiện một số hành vi nhất định và sống theo các giá trị thúc đẩy các hành vi đó. Đảm bảo văn hóa được đưa vào các chương trình đào tạo và đánh giá hiệu suất. Code dành 25% thời gian làm việc của mình để quảng bá văn hóa. Anh ấy đã gặp gỡ các lãnh đạo và nhân viên để trao đổi về văn hóa, đảm bảo việc tuyển dụng có tính đến văn hóa và thể hiện các giá trị của văn hóa trong hành vi và ra quyết định của anh ấy. Anh ấy xem xét liệu các quy trình, thông lệ và chính sách trong toàn công ty có phản ánh văn hóa mà anh ấy muốn thấy hay không. Nếu họ không làm như vậy, anh ấy đã yêu cầu những người thích hợp thay đổi họ. Thứ sáu, tạo ra một đội ngũ lãnh đạo mạnh mẽ đòi hỏi phải tuyển dụng không khoan nhượng, đãi ngộ thích hợp và lập kế hoạch kế nhiệm hiệu quả. Cả nhà lãnh đạo tốt và xấu đều có ảnh hưởng mạnh mẽ vì họ tạo ra tiếng nói cho hành vi, giá trị và hiệu suất của những người làm việc cùng với họ hoặc báo cáo cho họ. Quản lý nhân tài đóng một vai trò quan trọng trong việc xây dựng một đội ngũ lãnh đạo mạnh mẽ. Các đánh giá hiệu suất có ý nghĩa giúp xác định các nhà lãnh đạo tiềm năng trong tương lai, tạo ra nguồn nhân tài mà bạn có thể thăng chức vào các vị trí lãnh đạo một cách hiệu quả. Điều này đảm bảo sự ổn định và cho phép các hoạt động tiếp tục mà không bị giảm sút về hiệu suất mà hầu hết các công ty mong đợi khi một người mới nắm giữ vai trò lãnh đạo. Vì tác giả nhấn mạnh vào việc lập kế hoạch kế nhiệm và quản lý nhân tài, ông có thể thay thế giám đốc tài chính và chủ tịch của một trong những bộ phận lớn nhất của Horne trong nội bộ chỉ trong vòng 2 ngày sau khi các quan chức trước đó gửi thông báo anh bước xuống. Ông và đội ngũ lãnh đạo của mình đã xác định nội bộ các ứng viên tiềm năng, quan sát cách họ đối phó với trách nhiệm ngày càng cao và đưa họ vượt qua một quy trình tuyển chọn chính thức, khó khăn. Để có được những người giỏi nhất, bạn phải trả cho họ cực kỳ xứng đáng cho những gì họ làm và giao cho họ công việc cũng như môi trường làm việc mà họ yêu thích. Trong khi việc lấp đầy các vị trí nhanh chóng thúc đẩy tăng trưởng liên tục, việc tìm được đúng người thậm chí còn quan trọng hơn. Khi tuyển dụng cho một vai trò mới, hãy đợi người phù hợp với yêu cầu và văn hóa. Đừng để các quyết định tuyển dụng cấp cao cho bộ phận nhân sự, đặc biệt nếu bạn đang cố gắng đạt được sự thay đổi. Trả công cho mọi người một cách công bằng, dựa trên hiệu suất của họ và bao gồm các khuyến khích để tập trung vào các mục tiêu dài hạn cũng như ngắn hạn. Ví dụ, giá trị của các nhà lãnh đạo quyền chọn cổ phiếu tại Horne nhận được như một khoản bồi thường phụ thuộc vào sự thành công lâu dài của công ty. Thứ bảy, để xây dựng doanh nghiệp của bạn, hãy chú ý chi tiết đến nhu cầu và trải nghiệm của khách hàng. Các sản phẩm bạn phát triển và bán cũng như dịch vụ bạn cung cấp phải đáp ứng yêu cầu của khách hàng. Việc phát triển sản phẩm và tiếp thị phối hợp với nhau ngay từ đầu sẽ giúp R&D tạo ra sản phẩm phù hợp với khách hàng của bạn. Thực hiện quy trình kiểm toán để xác minh xem các con số có vẻ đẹp vì chúng tốt hay chỉ vì mọi người đã tìm ra cách để thao túng chúng. Tại Horne, các số liệu từ tất cả các nhà máy ban đầu cho thấy rằng 99% việc giao hàng cho khách hàng là đúng hẹn. Tuy nhiên, Code phát hiện ra rằng một số báo cáo đã sai vì các nhà quản lý nhà máy đã bỏ qua sai sót về số lượng của nhân viên bán hàng, do đó làm sai lệch số liệu. Trong nỗ lực tạo ra những con số, chúng tôi đã quên mất một thực tế cơ bản của kinh doanh. Chúng tôi chỉ tiếp tục tồn tại nếu chúng tôi làm tốt công việc cho khách hàng đến mức họ đặt hàng nhiều hơn. Dành quỹ để phát triển sản phẩm ngắn hạn và dài hạn. Nếu tiền eo hẹp,
Hãy tập trung vào cải tiến quy trình R&D và tiết kiệm chi phí tiềm năng, có thể thông qua việc thuê ngoài R&D cho các nước đang phát triển. Xác định điểm mạnh và điểm yếu của bạn nằm ở đâu và tập trung vào những lĩnh vực hứa hẹn sự phát triển cao. Nếu bạn đang có kế hoạch phát triển trên phạm vi quốc tế, hãy tìm hiểu từng thị trường mục tiêu địa phương để bạn hiểu nhu cầu của khách hàng. Ý thứ 8, khoảng 80% các thương vụ mua bán và sáp nhập không mang lại lợi tức đầu tư. Để tránh số phận đó, hãy sử dụng một quy trình 1000 NA có kỷ luật. Hoạt động mua bán và sáp nhập MNA làm tăng quy mô công ty của bạn, nhưng đầy thách thức và thường không mang lại kết quả. Để một thương vụ MNA có cơ hội thành công tốt hơn, hãy thực hiện 4 bước. 1. Chủ động tìm kiếm những doanh nghiệp có vị trí tuyệt vời trong một ngành tốt. Bắt đầu cuộc trò chuyện với lãnh đạo của những công ty đó. Điều này sẽ giúp bạn xây dựng một lộ trình MNA các công ty phù hợp với các mục tiêu chiến lược của bạn. 2. Thực hiện thẩm định và chú ý đến bất kỳ dấu hiệu cảnh báo nào. Đặt tiêu chí rõ ràng cho những gì bạn mong đợi một giao dịch mang lại. Nếu có vẻ như nó không thể đo được, hãy bước đi. Ở giai đoạn này, đặc biệt hữu ích khi đặt những câu hỏi chống lại sự thiên vị xác nhận. 3. Tự định giá thay vì dựa vào các chủ ngân hàng đầu tư. Điều này sẽ cho phép bạn xác định mức giá thực tế để bạn có thể đảm bảo giao dịch mang lại giá trị cho các nhà đầu tư. Khi bạn đã quyết định mức giá mà bạn sẵn sàng trả, hãy kiên trì đàm phán và chuẩn bị sẵn sàng để bước đi. 4. Dành nguồn lực cho tích hợp. Nếu bạn không đầu tư vào tích hợp, bạn sẽ làm suy yếu khả năng hiện thực hóa các hiệp đồng chi phí tiềm năng. Horne đã thành lập các nhóm tích hợp toàn thời gian, những người đóng góp vào quá trình thẩm định sớm trong quá trình này. Vì vậy họ biết rõ doanh nghiệp được mua lại từ trong ra ngoài vào thời điểm thương vụ hoàn tất. Cuối cùng, khi đưa ra quyết định trong thời điểm khó khăn, đừng bao giờ quên mục tiêu dài hạn của bạn. Khi cuộc suy thoái kinh tế năm 2008 xảy ra, Horne đã có vị trí để vượt qua cơn bão. Các nhà lãnh đạo và nhân viên biết cách xác định các khoản tiết kiệm và cải tiến quy trình, văn hóa ưu tiên các hành vi dựa trên giá trị và ra quyết định. Nó có các nhà lãnh đạo mạnh mẽ trong tất cả các đơn vị kinh doanh, và các hoạt động kế toán của nó khuyến khích tư duy ngắn hạn và dài hạn. Trong khi nhiều doanh nghiệp cắt giảm nhân sự, đầu tư, đào tạo và phát triển sản phẩm, Horne đã cân bằng giữa việc cắt giảm chi phí ngắn hạn với các mục tiêu dài hạn để sẵn sàng bắt đầu hoạt động khi cuộc suy thoái kết thúc. Tất cả các bước bạn có thể thực hiện để mang lại hiệu suất mạnh mẽ trong ngắn hạn và dài hạn sẽ kết hợp với nhau để giúp bạn phát triển trong thời điểm thuận lợi và bảo vệ bạn khỏi những hậu quả tồi tệ nhất trong thời điểm tồi tệ. Để đạt được điều này, hãy xem xét điều gì là cần thiết cho sự phát triển lâu dài của bạn. Ví dụ, sự khách hàng là ưu tiên hàng đầu, vì vậy cố gắng không cắt giảm ảnh hưởng đến dịch vụ khách hàng hoặc chất lượng sản phẩm. Mặc dù cắt giảm nhân sự dư thừa có thể mang lại tiết kiệm chi phí ngắn hạn, nhưng chúng sẽ làm giảm nguồn nhân tài của bạn và khiến bạn mất đi kinh nghiệm và kiến thức trong thời gian dài, cũng như tinh thần thấp và hiệu suất không nhiệt tình. Xác định các vai trò bạn có thể cắt giảm trong dài hạn và tìm kiếm các lựa chọn khác, chẳng hạn như gia công lại, cho phép bạn giữ chân nhân viên, quyết định giữa các lựa chọn tồi tệ và ít tồi tệ hơn, đưa đội ngũ lãnh đạo của bạn tham gia và giao tiếp cởi mở với nhân viên của bạn. Cảm ơn bạn đã nghe bản tóm tắt ngắn mà TK Book đã thực hiện. Bạn đã học được gì từ sách? Bạn có thể bình luận vào phần ngay bên dưới các ý chính mà bạn ấn tượng nhất trong các ý sau nhé. Ý chính bạn có thể áp dụng vào thực hành. 1. Áp dụng sự nghiêm khắc của trí tuệ vào các quyết định kinh doanh để đạt được kết quả ngắn hạn và dài hạn. 2. Kế toán trung thực, tập trung dài hạn và tái cấu trúc vĩnh viễn là những yếu tố then chốt để lập kế hoạch chiến lược thành công. 3. Giải quyết các vấn đề di sản ngay bây giờ sẽ mang lại lợi ích trong tương lai, ngay cả khi chi phí trước mắt có vẻ cao. 4. Để tạo ra một doanh nghiệp linh hoạt, hiệu quả về chi phí và sinh lời, hãy tập cho mọi người có thói quen cải tiến quy trình liên tục. 5. Nếu bạn muốn có một nền văn hóa hiệu suất cao, hãy quảng bá nó theo thói quen. 6. Tạo ra một đội ngũ lãnh đạo mạnh mẽ đòi hỏi phải tuyển dụng không khoan nhượng, đãi ngộ thích hợp và lập kế hoạch kế nhiệm hiệu quả. 7. Để xây dựng doanh nghiệp của bạn, hãy chú ý chi tiết đến nhu cầu và trải nghiệm của khách hàng. 8. Khoảng 80% các thương vụ mua bán và sáp nhập M&A không mang lại lợi tức đầu tư. Để tránh số phận đó, hãy sử dụng một quy trình 1000 NA có kỷ luật. 9. Khi đưa ra quyết định trong thời điểm khó khăn, đừng bao giờ quên mục tiêu dài hạn của bạn. Cảm ơn bạn đã lắng nghe sách này. Sách được cộng sự TK Book dịch ra từ sách nước ngoài và được rút gọn lại theo cách nghĩ của TK Book và dùng phần mềm ghi âm lại bằng ngôn ngữ tiếng Việt cho người Việt Nam nghe hiểu ý chính của sách trong vòng 15 phút và áp dụng ngay vào cuộc sống. Đây là sách nói có bản quyền của TK Book. Trong quá trình dịch, chỉnh sửa tóm tắt thông tin có phần sai sót, sai ý là điều không thể tránh khỏi. Mong quý bạn góp ý để TK Book khắc phục và hoàn chỉnh hơn. Để góp ý về chất lượng sách nói, vui lòng gửi email đến TK Book. Để ủng hộ tác giả và nhà xuất bản, các bạn có thể mua sách gốc. Để ủng hộ TK Book, các bạn có thể mua phần ebook và audio của TK Book với giá chỉ 15.000 Việt Nam đồng. Bạn có thích bản tóm tắt này không? Kiến thức này có đáng để chia sẻ không?
Tất cả bạn bè của bạn có thể đọc toàn bộ bản tóm tắt này, thậm chí không cần đăng ký. Để ủng hộ kênh, các bạn có thể like, đăng ký kênh để theo dõi sách mới hàng ngày. Share sách này đến bạn bè, người thân của bạn. Đó cũng là động lực cho TK Book để tạo thêm được nhiều sách nói hay, hữu ích cho cộng đồng và bạn đọc. TK Book, nơi bạn khám phá tri thức trong 15 phút, nơi mà bạn có thể hiểu và nắm được những ý chính từ sách trong một cuộc sống bộn bề bận rộn như ngày nay để giúp bạn tiết kiệm thời gian. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.